Triệu Lệ Dĩnh vào vai Tô Đát Kỷ, vừa quyến rũ vừa tao nhã. Nỗi cô đơn và tính nhân văn ẩn sau nhân vật này thật đáng suy ngẫm. Vai diễn Tô Đát Kỷ của Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ mọi khuôn mẫu thông thường, kết hợp nhuần nhuyễn vẻ quyến rũ của một con hồ ly với nỗi cô đơn của con người. Phong thái tinh tế của cô bộc lộ cốt lõi bi kịch của nhân vật, gợi lên những suy ngẫm về số phận của những người phụ nữ bị định kiến lịch sử làm cho xấu xa. Hình ảnh Tô Đát Kỷ này không chỉ là một bữa tiệc thị giác mà còn là một diễn giải sâu sắc về sự phức tạp của bản chất con người. Hương trà thoang thoảng, một chút sắc màu quyến rũ in bóng. Dưới tán đào, Triệu Lệ Dĩnh tựa như Tô Đát Kỷ bước ra từ tranh vẽ, toát lên vẻ đẹp mê hoặc lòng người và sự tao nhã thanh thoát, lộng lẫy mà không tầm thường, quyến rũ mà không hề phô trương. Trang phục của cô dường như thổi hồn vào câu chuyện thần thoại, lễ phong thần. Từ những trang sách cổ, chiếc váy dài màu ngọc lục bảo được điểm xuyết bằng chỉ bạc cùng với lớp vải twin và cổ áo lông mỏng manh quanh vai tạo nên cảm giác vừa thư thái vừa quyến rũ. Thần thái mê hoặc của cô, vừa thanh thoát, vừa tinh tế, vừa mơ hồ giữa vẻ đẹp cổ điển và sức hút mê hoặc, khiến người ta tự hỏi liệu chỉ cần một ánh nhìn của cô cũng đủ khiến cả một đội quân hùng mạnh tan thành mây khói. Chén trà ngọc khẽ đung đưa giữa những ngón tay thon dài của nàng, như thể nàng không chỉ đang nhấp trà, mà còn đang kiểm soát chất lượng của toàn bộ khung cảnh. Chiếc vòng ngọc trên cổ tay nàng leng keng theo từng động tác, tua rua nơi thái dương tựa như 9 con phượng hoàng uyển chuyển, chảy dài như thác tóc đen, mang vẻ đẹp dịu dàng tựa như một sinh linh ma mị. Hương thơm thoang thoảng tràn ngập một sức hút khó tả. Tôi không khỏi tự hỏi, nếu Khương Tử Nha trong Phong Thần gặp được Đát Kỷ này, liệu hắn có chịu bố trí trận pháp trúc tiên mà không trực tiếp rơi vào vòng tay ấm áp của nó không? Tuy nhiên, nhân vật Tô Đát Kỷ luôn gây tranh cãi. Suy cho cùng, lịch sử khắc họa sự suy tàn của loài người, thần thoại khắc họa loài cáo và hào quang của sự phản diện đã tồn tại hàng ngàn năm. Nhưng ai có thể phủ nhận sức hút phức tạp của cô, một đẳng cấp tinh tế mà vô số nhân vật khác không thể sánh bằng, vừa trung thành vừa xảo trá. Việc Triệu Lệ Dĩnh khắc họa nhân vật Tô Đát Kỷ không chỉ đơn thuần là một ác quỷ mà còn là sự khám phá về nhân tính của cô. Quyến rũ là vũ khí của cô, nhưng nhẫn nại và cô đơn mới là số mệnh của cô. Cốt lõi nhân vật này dường như đã ăn sâu vào từng biểu cảm và cử chỉ của Lý Dĩnh. Ví dụ, tuy không có nhiều chuyển động hào nhoáng trên chiếc ghế dài thấp, nhưng những thay đổi tinh tế trong phong thái của cô đã lột tả được chiều sâu của Daisy. Cái mím nhẹ đôi môi đỏ thắm gợi lên một nỗi buồn sâu sắc, tình yêu đơn phương của một vị vua, nỗi thương hại của một con thú cưng bị bỏ rơi, một lời chúc tụng tưởng chừng như hời hợt đã lột tả sống động sự căng thẳng giữa tinh thần cáo già và tình cảm con người. Quả nhiên, đôi mắt của một diễn viên giỏi có thể truyền tải câu chuyện một cách chân thực. So với những hình ảnh dập khuôn về Đát Kỷ trong phim ảnh và truyền hình trước đây, thường xuyên dùng đến sự thô tục hoặc cố gắng tuyệt vọng để trở thành một nhân vật ma quỷ, cách diễn giải của Triệu Lệ Dĩnh mở ra một khả năng mới. Có lẽ Đát Kỷ sinh ra không phải là một ác quỷ, mà là một người phụ nữ bị hoàn cảnh và những mối quan hệ phức tạp đẩy đến bi kịch của chính mình. Cũng giống như những kẻ phản diện mà chúng ta thường hiểu sai, liệu họ cũng chỉ là những con người bình thường sinh ra trong hoàn cảnh bất lực. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh khiến chúng ta phải suy ngẫm liệu góc nhìn hiện đại của chúng ta về lịch sử và các nhân vật có phải lúc nào cũng hoàn toàn khách quan, mà đúng hơn là bị vấy bẩn bởi thành kiến và những suy nghĩ viển vông. Nhưng nhìn từ một góc độ khác, cuộc sống không thiếu những nhân vật bi kịch như Đát Kỷ. Có những người trông có vẻ hào nhoáng và quyền lực nhưng thực chất họ chỉ là quân cờ trong sự thao túng của xã hội. Bạn đã bao giờ thấy những người bình thường bị ép phải lấy lòng mọi người ở nơi làm việc nhưng vẫn chật vật chống chọi với thời cuộc chưa? Sự quyến rũ của họ chỉ là lớp vỏ bào, còn sự quyến rũ của họ là một kỹ năng sinh tồn bất lực. Quay lại với ngoại hình của Triệu Lệ Dĩnh, hình ảnh đẹp đến nghẹt thở, cả chiều dọc lẫn chiều ngang. Hơn nữa, việc khắc họa nhân vật vô cùng chính xác. Và nếu xét đến ý nghĩa ẩn chứa bên trong, đó là một tuyệt tác nghệ thuật được thực hiện hoàn hảo. Cô sử dụng những chi tiết tinh tế để đưa Daisy từ tế đàn xuống thế gian, đồng thời vẫn giữ nguyên bản chất thần thoại của nhân vật. Đây có lẽ là đỉnh cao của sự kết hợp giữa diễn xuất và thẩm mỹ. Cành đào phủ bóng trước mắt, vận mệnh lướt qua sau lưng, và câu chuyện bi thương của các nhân vật cùng câu chuyện của họ chưa bao giờ sống động đến thế. Liệu Tô Đát Kỷ, như người ta vẫn nói, là yêu ma hay là người phàm? Hay cô ấy chỉ là nạn nhân của quan lại, bị cố tình tô vẽ thành yêu ma? Sau khi xem diễn xuất tinh tế của Triệu Lệ Dĩnh, liệu bạn có còn giống như vua Chu, mù quáng trước những khuyết điểm của bản thân và đổ hết mọi lời chỉ trích lên ngoại hình của cô ấy? Triệu Lệ Dĩnh đã chuyển từ làm việc chăm chỉ sang ẩn mình, chọn cách sống chậm lại và tập trung vào những tác phẩm chất lượng. Xu hướng dường như trái ngược này càng khơi dậy sự tò mò và bàn tán. Cô không còn chạy theo những vai diễn ngắn hạn nữa, mà thay vào đó trau dồi kỹ năng diễn xuất với những tác phẩm như Gió thổi sóng lúa mì. Triết lý: trước khi quảng bá,
Trước khi kìm nén này có thể đang tạo đà cho bước đột phá tiếp theo của cô. Triệu Lệ Dĩnh đang làm gì vậy? Tại sao dạo này cô ấy cứ như đột nhiên chuyển từ hình tượng người phụ nữ chăm chỉ trong mắt mọi người sang hình tượng rồng thần bí, vậy mà lại càng thu hút sự chú ý của mọi người hơn. Ai cũng đã chứng kiến cảnh cô ấy muốn quay 8 bộ phim truyền hình trong suốt 1 năm. Liệu có ai trong ngành này mà không phải vất vả, nhưng thật hiếm có người nào như cô ấy gần như sống trọn vẹn trên phim trường và coi mỗi vai diễn như trận chiến cuối cùng. Sau thành công của Lục Trinh truyền kỳ, cô tiếp tục tham gia Ánh Dương của tôi, rồi đến Hoa Du Ký. Sự chuyển đổi này diễn ra gần như liền mạch và lần nào cô cũng thu hút được sự chú ý của khán giả. Chính sự nhiệt tình, quay phim khi người khác đang nghỉ ngơi, đã mang lại cho cô biệt danh Tam Nương tuyệt vọng. Nghe thì có vẻ như một lời khen, nhưng ẩn chứa bên trong là một chút bướng bỉnh, không muốn bị nhìn thấy. Nhưng giờ thì sao? Nhìn cô ấy kìa, dường như cô ấy đột nhiên chậm lại, hoặc đổi hướng. Lần gần nhất cô ấy xuất hiện trước công chúng, có vẻ như cô ấy vẫn đang quảng bá cho một bộ phim nào đó, nhưng kể từ đó, hoạt động đã giảm đi rất nhiều, khác với trước đây, khi thỉnh thoảng lại có tin tức về ngày phát hành hoặc quay phim mới, giờ đây mọi người cảm thấy cô ấy đang biến mất. Sự biến mất này không có nghĩa là cô ấy thực sự biến mất, mà là cô ấy không còn tích cực tạo ra cảm giác hiện diện nữa. Trước đây, lượng truy cập và sự nổi tiếng là vũ khí ma thuật của cô ấy. Mỗi lần xuất hiện trước công chúng và mỗi tác phẩm mới đều góp phần nâng tầm vị thế, đỉnh cao của cô ấy, nhưng giờ đây, dường như cô đang tập trung vào những điều chậm rãi hơn. Cô đóng vai chính trong Gió thổi những con sóng lúa mì, một bộ phim hiện thực nhận được đánh giá xuất sắc nhưng có lẽ không được ưa chuộng lắm. Trước đây, mọi người đã quen với việc cô thể hiện những tác phẩm thu hút công chúng và dễ gây tiếng vang hơn, cứ nhìn xem. Để duy trì sự nổi tiếng, biết bao ngôi sao nổi tiếng đã chọn những vai diễn an toàn, liên tục xoay quanh vùng an toàn của mình, nhưng lần này, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã chọn một con đường kém thông minh hơn, ít nhất là trong ngắn hạn. Điều đó sẽ không đưa cô lên hàng đầu như một bộ phim thần tượng ăn khách, gọi cô ấy là kẻ ngốc vì ca làm việc này có vẻ không đúng lắm. Xét cho cùng, với quá nhiều vụ án thành công, cô ấy có thể dễ dàng tiếp tục thu hút thêm khách hàng. Gọi cô ấy thông minh, có vẻ như cô ấy đang chơi một trò chơi ngược, trao quyền chủ động cho thời gian, giống như một bậc thầy đột nhiên dừng lại và bắt đầu cảm thấy hơi choáng ngợp, thậm chí còn bỏ lỡ khoảnh khắc họ ra tay. Mọi người đều đang tự hỏi cô ấy đang làm gì, liệu cô ấy đã chán mô hình hiện tại, hay cô ấy thực sự đã tìm thấy một mục đích mới. Sự bất định này, đến lượt nó, lại khơi gợi sự tò mò hơn cả quá khứ, sự xuất hiện đều đặn, liên tục của cô ấy. Này, rất nhiều người đang tranh luận xem cô ấy đang làm gì. Có người nói cô ấy đang tìm kiếm một sự thay đổi, người khác nói cô ấy đang cạn kiệt sức lực và vẫn có người cho rằng cô ấy chỉ đơn giản là đang tích lũy năng lượng. Những suy đoán đang lan truyền, dòng người lại đổ về, chỉ là dưới một hình thức khác. Mô hình kinh doanh trước đây của cô, mặc dù năng suất cao, nhưng cũng dễ bị dập khuôn. Khán giả sẽ dễ dàng cảm thấy nhàm chán khi xem quá nhiều. Một khi chất lượng tác phẩm không đáp ứng được kỳ vọng, hoặc loại vai diễn quá đơn điệu, nó sẽ dễ bị chỉ trích. Giờ đây, bằng cách giảm sản lượng và lựa chọn nhiều dự án chất lượng cao hơn, mặc dù kết quả có thể chậm hơn, nhưng một khi thành công, danh tiếng và ảnh hưởng mà nó mang lại có thể sẽ lâu dài hơn. Giống như một doanh nhân đột nhiên dừng mở rộng và tập trung vào R&D và cải tiến chất lượng. Mặc dù dữ liệu có thể không tốt trong ngắn hạn, nhưng về lâu dài, giá trị thương hiệu sẽ cao hơn. Cô từng chia sẻ rằng nếu không có nền tảng chuyên môn, cô chỉ có thể nỗ lực hơn người khác. Nỗ lực này luôn là một phần không thể thiếu trong cô. Từ một diễn viên vô danh trở thành ngôi sao hạng A, cô chỉ dựa vào một động lực duy nhất. Động lực này dường như được áp dụng vào sự lựa chọn hơn là số lượng. Không còn là một diễn viên thụ động nhận lời, cô đã bắt đầu chủ động lựa chọn những tác phẩm giúp mình bứt phá và củng cố sự nghiệp. Kiểu suy nghĩ trái ngược trực giác này đặc biệt nổi bật trong ngành công nghiệp giải trí đầy biến động, nơi văn hóa đồ ăn nhanh đang thống trị. Trong khi mọi người đều tập trung vào việc nhanh chóng đạt được danh tiếng và duy trì sự nổi tiếng, cô ấy lại chọn cách sống chậm lại, thậm chí đến mức phải trốn tránh. Chính hành vi này đã trở thành chủ đề bàn tán với những phân tích về lý do và hậu quả tiềm tàng của cô. Do đó, tên tuổi của cô đã được nhắc đến nhiều lần, thậm chí còn nhiều hơn cả những giai đoạn đỉnh cao trước đây. Hãy nghĩ xem, diễn xuất của cô trong The Wind That Shakes the Web tuy có lẽ chưa đủ sức tạo nên cơn sốt trên toàn quốc nhưng đã gây được tiếng vang lớn trong ngành công nghiệp điện ảnh và trong lòng những khán giả coi trọng chất lượng. Diễn xuất của cô trong phim đó thực sự đã bộc lộ một khía cạnh khác của cô. Loại thay đổi về chất này, hơn là thay đổi về lượng, có thể đóng vai trò then chốt trong việc khẳng định giá trị lâu dài của một diễn viên. Hơn nữa, bản chất thích gây chú ý của cô ấy tự thân nó đã là một nguồn lực.
Ngay cả khi cô ấy không chủ động quảng bá bản thân, chỉ cần một dấu hiệu nhỏ nhất của rắc rối cũng sẽ được khuếch đại. Điều này chứng tỏ rằng sự nổi tiếng tích lũy trên toàn quốc của cô ấy đã đủ để thu hút sự chú ý mà không cần bất kỳ nỗ lực nào. Cô ấy chỉ đơn giản là đang quản lý và tận dụng sự chú ý này một cách thông minh hơn. Vì vậy, những gì bạn thấy có thể là sự biến mất của cô ấy, nhưng thực tế cô ấy có thể đang tích lũy sức mạnh, chuẩn bị cho lần xuất hiện tiếp theo quan trọng hơn. Kiểu đầu tiên là kìm nén, sau đó là thúc đẩy, này đôi khi có thể tạo ra nhiều bất ngờ hơn và giành được nhiều sự tôn trọng hơn là tiến lên phía trước một cách mù quáng. Dường như cô ấy đã thực sự tìm thấy nhịp điệu phù hợp nhất với mình. Cô ấy không nóng vội cũng không bốc đồng, luôn chọn lọc và chu đáo. Điều này khiến cô ấy có vẻ hơi khác biệt trong toàn bộ ngành giải trí.